Chào các bạn, hôm nay mình xin được phép chia sẻ cái phương pháp cũng như là cách làm một cái nồi thịt kho quẹt để chấm rau luộc. Thì mời các bạn cùng mình vào bếp để làm nhé. Để làm được cái nồi thịt kho quẹt ngon thì các bạn hãy chọn cho mình những miếng thịt ba rọi thiệt là ngon nha các bạn. Làm thịt ba rọi thì chúng ta sẽ có nhiều mỡ để ăn nó sẽ ngon hơn. Thì bên cạnh đó các bạn hãy chuẩn bị cho mình là ớt, tiêu, hành, củ cũng như là tỏi nha các bạn. Bên cạnh đó thì nước mắm ngon cũng là một cái gia vị rất là quan trọng. Đường nữa nha các bạn, chúng ta sẽ sử dụng đường cát trắng và một ít bột ngọt để chúng ta nêm nếm cho nó ngon, cũng như là hạt nêm. Để cho món kho quẹt chúng ta thơm hơn thì các bạn sử dụng hành, lá và các loại rau củ ăn kèm như là cà rốt, cải hoặc là bí đao. Chúng ta luộc lên ăn kèm với kho quẹt thì rất là thơm ngon và hấp dẫn nha quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành làm sơ chế. Trước tiên thì thịt ba rọi mua về các bạn rửa sơ qua với muối cũng như là giấm cho sạch thịt. Thì các bạn cắt ra, thì mình sẽ cắt nhỏ thành những cái miếng vừa ăn. Lưu ý là nếu các bạn thịt ba rọi mua về các bạn nên cắt bỏ cái phần da thì sẽ tốt hơn. Mình thì mình hơi lười nên mình chưa cắt cái phần da ra bỏ. Khi các bạn cắt phần da ra bỏ chúng ta làm thì nó sẽ ăn ngon hơn nha các bạn. Rồi công đoạn tiếp theo thì các bạn hãy xắt hết cái phần hành lá của mình ra. Hành lá mình xài khoảng 2 tép cho nó nhiều để cho nó thơm. Và tiếp tục nữa thì các bạn hãy xắt hết cái phần tỏi cũng như là ớt ra nha các bạn. Tỏi ớt để chút lát chúng ta phi để cho cái món mình nó tăng cái hương vị lên, nó cay cay cho nó ngon quý vị. Cũng tiếp đó thì các bạn cũng xắt luôn cái phần hành tím của mình ra, hành củ. Thì mà có thể là các bạn sử dụng luôn cái phần gốc hành thì nó thơm hơn. Rồi bây giờ chúng ta hãy bắt cái chảo kho lên. Đó, trước tiên thì đợi chảo hơi nóng nóng thì chúng ta sẽ cho phần thịt vào. Thì hôm nay mình mua miếng thịt ba rọi này nó không có nhiều mỡ lắm. Nếu các bạn nào thích ăn nó thịt nó mềm mềm á, thì chúng ta mua nhiều mỡ hơn chút xíu để chúng ta thắng. Cái này chúng ta thắng là chúng ta không có để gì vô hết nha các bạn. Chúng ta như là làm tóp mỡ gì các bạn. Đó, các bạn lưu ý mà nếu mà chúng ta cắt hết cái phần da heo ra thì chúng ta lúc mà công đoạn này chúng ta sẽ đỡ cực, sẽ đỡ xào đều như vậy. Nếu mình để phần da phải xào đều các bạn, để tránh cái da mình nó bị dính vô cái chảo á, cũng như là nó nổ lóc bóc á, ăn không có ngon không. Nhưng mà hôm nay mình hơi lười nên mình để luôn cái phần da thì để nó cũng hơi giòn giòn các bạn. Đó, các bạn thắng cái này như là thắng tóp mỡ gì đó. Đó, bây giờ dầu á, cái phần mỡ chứ, mỡ heo gì nó ra rất là nhiều. Nếu các bạn muốn ăn thịt nó hơi mềm mềm á thì như vậy cũng được rồi này các bạn. Nó còn một chút thịt, nó sẽ không bị cứng. Còn mình thích ăn nó hơi cứng cứng chút xíu đó, thì mình để cho nó vàng hơn nữa. Nó các bạn ăn mà thích thịt nó hơi mềm mềm á thì chúng ta để khoảng công đoạn như vậy là được. Thịt nó còn mềm để còn một xíu mỡ. Đó, các bạn nào muốn làm như tóp mỡ luôn thì được. Chúng ta sẽ để lâu chút xíu. Và lưu ý các bạn cứ đảo đều nha, để nó không có bị dính da với cái phần da của mình á, tại mình còn để cái phần da nè nên nó hơi nổi lóc bóc á. Cứ đảo đều nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã để cho nó hơi khô chút xíu nè. Các bạn nào ăn cứng cứng á thì để cái này nha, còn mấy các bạn cái công đoạn mới nãy các bạn vớt ra là cũng được rồi. Đó, bây giờ là cái phần thịt mình nó cũng khô cứng luôn các bạn. Rồi bây giờ sau khi mà chúng ta lấy hết cái phần thịt chúng ta mới thắng, chúng ta lấy mỡ á, chừa lại một chút ít dầu thì chúng ta tiếp tục chúng ta bỏ cái phần tỏi nè, ớt nè, cũng như là hành tím. Các bạn có róc hành nữa thì các bạn để vô cũng được, rất là thơm. Đó, chúng ta đợi cho nó vàng lên, các bạn phi cho nó vàng lên chút xíu là được rồi nha. Chủ yếu cái công đoạn này á là để mình ướp lại cái phần thịt này cho nó bám đều cái phần tỏi ớt vô á, để nó tăng cái hương vị cái miếng thịt mình nó thơm hơn các bạn. Chúng ta ướp bây giờ nè, nó sẽ thơm hơn, ướp trước đi. Đó, giờ chúng ta sẽ xào đều cho cái phần ớt rồi nè. Tại mới nãy mình không có ướp thịt trước nên bây giờ mình phải xào làm gì cho nó thơm. Đó, các bạn cứ xào đều tay lên nha các bạn, cho cái phần tỏi ớt nó bám đều với cái thịt mình, cái thịt này nè. Rồi sau khi mà xong thì các bạn tiếp tục lấy ra
thấy hết nha các bạn. Rồi bây giờ tiếp tục chúng ta bỏ vô một ít dầu ăn, rồi sau đó các bạn hãy bỏ cho mình vô khoảng 4 muỗng nha các bạn, khoảng 4 muỗng nước mắm. Đó, các bạn hãy đợi nước mắm nó sôi lên như vậy nè. Đó, nó sôi nó vàng lên, nó để nó chuyển màu ra, mà chuyển qua cái màu nâu rất là đẹp các bạn. Chúng ta quậy đều nha để tránh nó bị khét. Nào bây giờ mình thấy cái màu nó đã nâu lên nè, được rồi. Đó, bây giờ tiếp tục thì các bạn hãy cho đường vào nha, đợi nó sôi lên như vậy nè, chuyển màu như vậy nè. Đó, chút xíu cho kho nó sẽ lên màu cũng rất là đẹp. Đó, bây giờ chúng ta thấy nó được rồi đó. Đó, mình thấy được rồi đó. Bây giờ mình sẽ cho đường vô được rồi. Thơm quá các bạn ơi, rất là thơm luôn. Nó kẹo hơn rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho khoảng 4 muỗng đường nha, 4 muỗng đường vào. Lúc này mình hạ lửa nhỏ lên chút xíu nha các bạn. Rồi mình cũng tiếp tục mình quậy đều luôn, quậy cho cái phần đường nó tan ra. Nó hơi tan ra là được rồi nha các bạn. Lúc này các bạn nhớ hạ lửa nhỏ xuống để riu riu thôi, để tránh cái phần này nó dễ bị khét đó các bạn. Để lửa nhỏ thôi nha. Đó, bây giờ là mình thấy được rồi đó, nó vàng, nó lên màu rất là đẹp rồi nè. Bây giờ thì các bạn cho mình khoảng nửa muỗng bột ngọt vào nha, để nó cân bằng cái độ mặn với cái độ ngọt của cái nồi kho quẹt của mình. Đó, các bạn đảo đều nha, để lửa nhỏ đảo đều để tránh nó bị khét. Rồi tiếp đó là các bạn cho hết cái phần mà nếu các bạn thắng tóp mỡ á, hoặc là thịt á, các bạn cho hết vào. Thịt hôm nay thì bữa nãy mình hơi lỡ tay, mình để hơi lâu á, mình chỉnh camera cái mình để hơi lâu nên cái phần thịt của mình nó hơi khô chút xíu nha các bạn. Các bạn nhớ đừng có để khô quá như của mình, ăn nó sẽ hơi bị cứng á. Nhưng mà ăn với rau nữa, quẹt á, ăn cũng rất là hấp dẫn nha các bạn. Đó, bây giờ mình thấy được đó các bạn. Giờ các bạn cho hết cái phần hành vào. Đó, phần hành lá của mình vào bây giờ nha các bạn. Tiêu nè. Đó, tiêu thì hôm nay mình không mua được tiêu xanh nên mình sử dụng tiêu đen nè, tiêu sọ nè. Đó, bạn nào mua được tiêu xanh để lên ăn với cái món này rất là hấp dẫn. Nó để cho nó cay cay hơn nữa. Cay á. Hơn nữa thì tiếp tục mình sẽ sắc ớt để mình bỏ vô luôn nha các bạn. Ăn cái này mình ta ăn tiêu hột mới ngon các bạn, tiêu mà tiêu xay thì không hấp dẫn bằng. Đó, bây giờ hành lá nha, xin lỗi, hành tím và ớt nữa. Bây giờ mình sắc hành tím ớt mình cho vô luôn, tại cái món này nó cần nhiều cái hương vị. Đó, những cái ngày mà se lạnh á, ăn rau luộc chấm với cái này rất là ngon. Hồi xưa thì không có thịt, bây giờ thì có thịt để vô. Hồi xưa thấy mấy cha mẹ ông bà xưa kho chỉ có cái phần nước mắm nè với đường nè các bạn, với nước bột ngọt á, chúng ta để vô nữa chấm rau thôi, ăn rất là ngon. Còn bây giờ điều kiện tốt hơn thì mọi người thường là bỏ thịt vô. Hồi xưa thì không có thịt mà có tóp mỡ thắng sẵn ở nhà làm để vô ăn rất là ngon. Đó, bây giờ thì mình cho thêm xíu thịt bò gọi nữa, ăn nó mềm mềm nữa, rất là hấp dẫn các bạn ơi. Đó, cái này mà các bạn ăn chung với rau luộc nè, mới nãy là có một chút xíu nữa mình sẽ luộc rau luôn, có củ cải đỏ nè, rồi bí đao nè, rồi thêm cải thìa nữa đó, chấm vô là tuyệt vời. Đó, bây giờ cái nồi của mình nó cái hương vị nè, cái nồi kho quẹt á, thì nó phải hơi ngọt ngọt xíu nha các bạn có thể hơi ngọt ngọt nè, mặn mặn nè. Đó, kèm với tóp mỡ nó giòn giòn á. Đó, rồi thêm ớt cay cay nè, ớt tiêu nó cay cay nè, và chấm với rau là tuyệt vời luôn. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt.